sang Việt Nam để thực tập ở các trường quốc tế ở Việt Nam. Và sau đó thì cô lựa chọn là Việt Nam là cái điểm đến tiếp theo của cô, và cô làm việc ở Việt Nam là 3 năm trong một trường quốc tế, là điều một trường quốc tế. Thì sau đó thì bây giờ thì cô đã nghỉ hưu hoàn toàn rồi, nhưng mà khi mà trở về Úc thì cô vẫn làm cái công việc bán thời gian như là đi đào tạo như thế này, hoặc là đến các trường mầm non ở xung quanh khu vực mà cô sống, là cả một bang rất là rộng thì để hỗ trợ các trường đó làm việc với giáo viên. Thì hôm nay rất là may mắn cho mình là cô có sang Việt Nam có việc riêng, mà cô rất là vui lòng khi mà có thể đến iKids tham quan trường và cô có một buổi nói chuyện đơn giản với lại giáo viên trong trường. Thì hy vọng sau buổi nói chuyện này mình sẽ học được rất là nhiều điều từ người mà nói viên kinh nghiệm của cô. So yes, I'm Julie, and I have had the pleasure of working with who I call Phoebe. Bởi vì là ngày xưa thì tên của mình khi mà còn làm ở trường quốc tế là Phoebe, cho nên cô gọi mình là Phoebe chứ không phải tên là. Phoebe was one of the people who, when I said we are going to do this differently, Phoebe would go, why? Có một cái thói quen mà mình cũng biết là của người Việt Nam là thường, ví dụ các bạn đi học mà cô giáo bảo giơ tay thì không giơ tay bao giờ, đúng không ạ? Phát biểu ý kiến rất ít. Thì mình là một người mà thường xuyên cãi lại cô cái ngày mà mình hay làm cùng làm việc với cô, thì là khi mà cô bảo là làm cái này đi thì mình luôn luôn hỏi là tại sao phải làm như thế, chứ không chỉ đơn giản là hoặc là không hiểu thì bỏ qua, hoặc là sẽ làm nó không đúng thì mình cần phải hỏi nhiều hơn. Everybody else would go, yes, Miss Julie, yes, Miss Julie. Phoebe goes, why? Mọi người thì thường hay cô bảo là làm cái này đi, mọi người bảo vâng vâng thưa cô, còn mỗi của mình Phoebe thì luôn luôn nói là tại sao phải làm như vậy. Only when Phoebe for saying why. I love you, Phoebe, for saying why. Cô bảo thực ra cái việc mà hỏi như thế thì cũng không phải là lúc nào cũng làm cho người được hỏi thì dễ chịu, nhưng mà nghĩ lại thì cô thấy là những cái người mà thường hỏi ấy, thì luôn luôn là sẽ cố gắng làm theo đúng cái chỉ dẫn, hoặc là sẽ tìm hiểu xem là tại sao mà phải làm như thế. Thì because that is the most important question that any teacher can be asking of anything that's happening. Bởi vì là khi mà bạn đặt một câu hỏi trong một vấn đề nào đó, tức là bạn sẽ chắc chắn là sẽ chuyên tâm hơn, bạn sẽ phải tìm hiểu sâu hơn về cái việc bạn sắp sửa làm, chứ không chỉ là bạn hiểu, bạn chỉ đơn giản làm theo một cái mệnh lệnh nào đó. Bởi vì là khi mà mình đặt câu hỏi, tức là mình đã suy nghĩ rất là sâu về cái vấn đề như thế để có thể đưa ra một câu hỏi nào đấy. Because it means that they are searching for meaning, that they're trying to understand rather than just do what somebody else tells them to do. Cô dùng cái từ ở đây là mình đào sâu ấy, đào sâu cái vấn đề mà mình suy nghĩ là tại sao phải làm cái việc như thế, chứ không phải chỉ đơn giản là làm theo mệnh lệnh của ai đó. Okay, so I am married and I have one son. Cô muốn giới thiệu thêm về bản thân cô là cô đã kết hôn rồi, 60 tuổi kết hôn lâu rồi. Cô có một đứa con trai sinh năm 92, hộ 92 giơ tay lên ạ. Anh chưa có vợ đâu. Already. He is 25 and very tall. Mình sẽ giới thiệu với các bạn ảnh của bạn này. Bạn ấy tên là Ly và sinh năm 92, cao mét 92. This is my family, and this was taken at Christmas, which is an important celebration for us. So I'm just going to show people the picture. Okay. Đây là bức ảnh của gia đình của cô, là luôn thì mọi người thử đoán xem bạn Ly đấy là bạn nào. Chuyển nhanh của em với. We have a big family and we love to celebrate Christmas. It's very important for us. We have a very good funny time at Christmas. Đây là cái bức ảnh mà gia đình đã chụp trong cái dịp Giáng sinh. Thì mọi người lưu ý đặc biệt là Giáng sinh của Úc ấy thì nó lại rơi vào mùa hè, không phải mùa đông, bởi vì là Bắc bán cầu với Nam bán cầu hoàn toàn khác nhau. Nên ở Úc thì ông già Noel chỉ mặc quần đùi thôi, không bao giờ mặc cái ốc áo dày đâu. Thế cho nên là tuy là ảnh là chụp vào dịp Giáng sinh nhưng mà mọi người đều mặc quần áo ngắn hết, và ông già Noel thì tắm biển hoặc là đưa quà bằng đường nước sóng là chuyện rất bình thường. While they're passing that around, my son is not married. Đấy, cô giới thiệu lại đấy, bạn Ly là bạn ấy chưa lấy vợ đâu. So if anyone's looking for a husband, ai mà đang kiếm chồng không thì vui lòng giơ tay lên này nào.
one is a Master of Education in Curriculum Leadership. Cô thì thực ra là có rất là nhiều các thể loại bằng cấp, nhưng mà cái việc chính thì là cô làm việc là giáo dục mầm non, nhất là lên kế hoạch học và đào tạo giáo viên. But the piece of papers are good, but it's my experience in working in kindergartens, in working at the Royal Children's Hospital, in working at Hanoi Towers, and working as a nanny that gives me so much more. Cô bảo là mình đi học cái mình lấy bằng cấp ấy, thì mình cũng đã biết được rất là nhiều điều rồi, nhưng vấn đề là khi mà cô làm việc thực tế, khi mà thậm chí là cô đã từng làm qua ở những việc như là bảo mẫu chẳng hạn á, những công việc thực tế như thế thì mới giúp cô học tập được nhiều hơn. So today, thank you for inviting me to come and speak to you. It is always my pleasure to be back in my second home of Vietnam. Cô bảo là rất là vinh dự hôm nay là được trường mình mời đến để nói chuyện, bởi vì là Việt Nam chính là ngôi nhà thứ hai của cô. Cô chỉ sống ở Úc thôi, đi du lịch rất là nhiều nơi nhưng mà chỉ sống ở Úc và Việt Nam thôi. Thế cho nên là mỗi một lần trở lại đây thì nó rất là nhiều kỷ niệm và cảm thấy nó giống như là nhà thứ hai của mình, lúc nào cũng muốn quay trở về. Okay, and my job today is to make you think about why you are a teacher and what you do as a teacher. Hôm nay chúng mình sẽ trao đổi về cái việc là tại sao các bạn phải muốn trở thành giáo viên và nhiệm vụ chính của giáo viên, công việc của một giáo viên là cần làm cái gì. So professionalism, it is a word that we hear a lot, but do we know what it really is? Mình nghe rất là nhiều về cái việc là cái từ chuyên nghiệp, mình nghe rất là nhiều thế nào là việc chuyên nghiệp, nhưng mà thực sự đấy, chuyên nghiệp nó là như thế nào, nhất là trong nghề giáo của mình ấy, thì bây giờ cô sẽ cố gắng giải thích cặn kẽ hơn cho mọi người. So we're going to talk about what does it mean. Tại sao chuyên nghiệp có nghĩa là gì? Mình sẽ đi với những câu hỏi này. Why is it important? Tại sao cái chuyên nghiệp nó lại quan trọng như thế? And how do we become a professional educator or a professional teacher? Và những cái bước mà mình cần làm để trở thành nhà giáo dục chuyên nghiệp. So I want to ask a question. Mình sẽ cùng nghe một câu hỏi nhé. Are you a professional educator? Các bạn có nghĩ rằng bản thân mình là một nhà giáo dục chuyên nghiệp hay không? Mình nghĩ kỹ đi, mình trả lời đi. Yes. Mình viết ra cái câu trả lời của mình xem như thế nào. Yes. Hay mình chơi trò nhắm mắt nhé. Để không ai. Ôi trời ơi. Cô hỏi là không ai tự nhận mình là nhà giáo dục chuyên nghiệp à? Nobody. Ngại quá thì nhắm mắt bạn được. Nobody. Okay. So if you don't think you're a professional educator, okay, I'm okay with that. Cô bảo là nếu mà bạn thực sự nghĩ rằng mình chưa phải là một giáo dục thì nó cũng rất là bình thường, không vấn đề gì cả. You need to tell me, how do you know you are not a professional educator? Nhưng mà thế bạn nghĩ rằng nhà giáo dục chuyên nghiệp phải như thế nào? Và tại sao mình chưa đủ phẩm chất để trở thành một nhà giáo dục chuyên nghiệp? Bởi vì là đưa ra một câu trả lời thì mình phải đưa ra cái lý do của nó, chứ không phải là như kiểu là mình đang ngại với lại người nước ngoài hay là có một lý do đấy mà nó không liên quan gì. Bởi vì mình đang thực sự học về tính chuyên nghiệp, sẽ làm việc một cách chuyên nghiệp ngay từ bây giờ. Tại sao bạn nghĩ rằng bạn không phải là một nhà giáo dục chuyên nghiệp? So my question was, what do you do that makes you a professional educator? I need to turn that around and say, what are you not doing so that you don't feel like you are a professional educator? Thì cái ý của cô đưa ra là bạn có nghĩ là bạn là nhà giáo dục chuyên nghiệp hay không, và sau đó mình cần làm gì để có thể tiến tới chuyên nghiệp. Như bây giờ cô, bởi vì không ai nhận là mình có tính chuyên nghiệp cả, cho nên bây giờ câu hỏi nó sẽ là những cái gì mà bạn cảm thấy là bạn đang thiếu để có thể trở thành một nhà giáo dục chuyên nghiệp. Bạn ghi câu trả lời của bạn ra rồi mình đã cùng thảo luận với nhau. Okay, 5 minutes. 5 phút nhé, mình có 5 phút. Mình sẽ Write down why you don't think you are a professional educator and what you should be doing to become a professional educator. Mình ghi ra cái lý do mà mình nghĩ rằng là tôi đang thiếu những cái này. Tại sao mà tôi không nghĩ rằng tại sao mà tôi nghĩ rằng tôi chưa chuyên nghiệp và tôi sẽ phải làm gì để tiến tới là trở thành một giáo dục chuyên nghiệp. Ở đây chúng mình có một nhà quay phim chuyên nghiệp. Thì các bạn ghi đi. Tôi bảo là cô sốc lắm đấy, mọi người muốn ghi nhiều rồi nhé. Tại sao lại không ai dám giơ tay tự nhận mình như thế?
Australian for 5 minutes. Cô bảo là không phải là văn hóa người Á Đông chẳng hạn giơ tay đâu. Bây giờ các bạn cố gắng nghĩ mình là người khác đi, người Úc chẳng hạn. Nếu mình là người Úc mình giơ tay thì thế nào? Nói nhiều nhá, cô cần mọi người nói chuyện rất là nhiều, cùng thảo luận với nhau. Okay, I can stop now. Whatever you've written down is important to you. Tất cả những cái gì mà các bạn vừa viết ấy, nó thực sự rất là quan trọng với chính bản thân của các bạn. And hopefully, by the end of the presentation, some of the things that you've written down, some of the questions that are happening in your head will be answered. Thì cô rất là hy vọng là sau cái buổi nói chuyện này thì những cái gì mà các bạn đã viết ra, những cái gì mà các bạn còn đang rất là lấn cấn ở trong đầu ấy thì bạn sẽ tìm được cái câu giải đáp ở cuối cái buổi. Okay, so we're going to have a look at some definitions of what that word professional means. Because in Australia, we talk about educators or teachers as being professional. We're trying to raise up our early childhood profession. So we use that word a lot. Bởi vì là bên Úc ấy, người ta rất là đề cao cái tính chuyên nghiệp của nghề giáo. Cho nên là bây giờ mình sẽ cùng nhau định nghĩa xem là chính xác là cái tính chuyên nghiệp trong nghề giáo là như thế nào. Okay, so one of the definitions is worthy of or appropriate to a professional person. Competent, skillful and assured. Thì vào đây các bạn có thể thấy là được định nghĩa về sự chuyên nghiệp ấy, là xứng đáng và phù hợp với một người chuyên nghiệp. Rồi bạn phải có đủ trình độ, đủ sự khéo léo và bạn chắc chắn về cái công việc của mình làm. So competent and skillful mean I know what I'm doing when I'm with children. I know what children's needs are. I know how to work with children. Là một nhà giáo thì bạn phải hiểu rằng là trẻ cần gì, mình cần phải làm gì với trẻ và mình làm việc như thế nào. I know what to do with children when they're upset. Khi mà trẻ buồn chán thì mình cần phải làm gì? I know how to get children's attention, how to get them to listen to me. Làm sao để có thể lôi kéo được sự chú ý của học sinh, làm sao để học sinh nghe mình, lắng nghe, hay là lắng nghe. I know what stories I should read to children. Mình biết cái câu chuyện mà mình nên kể với học sinh và những cái chuyện gì thì không. I know what activities and experiences a 2-year-old or a 4-year-old or a 6-year-old needs. Mình phải thực sự hiểu ấy là những cái hoạt động nào phù hợp với trẻ 2 tuổi, 4 tuổi, 6 tuổi. And hopefully you're now going in your head, oh yeah, I do know how to do some of that. Có thể là khi cô nói như thế thì mọi người nghĩ trong đầu mình là mình cũng đang làm việc như thế với trẻ mà mình cũng biết là 2 tuổi, 4 tuổi, 6 tuổi cần gì. Another definition is that a professional is governed by a code of ethics and profess commitment to competence, integrity, morality, altruism and the promotion of public good within their expert domain. You can just pick out some of that if you want. Okay. Mình làm giáo dục chuyên nghiệp ấy thì mình cần có những quy tắc đạo đức này. Mình cam kết cái năng lực của mình, tính trung thực, phẩm hạnh, lòng vị tha, sự tốt lợi với cộng đồng trong lĩnh chuyên môn. Thì cái này nó thiên về cái hướng là mình bị chi phối bởi cái luật lệ nào đó. Probably the key phrase in that definition is the codes of ethics. Cái điều quan trọng nhất ở trong tất cả những cái phần dài này đó chính là quy tắc đạo đức. And by that we mean the rules that we follow because we are a professional educator. Và nó có nghĩa là những cái luật lệ đấy bạn thực sự là chấp hành tất cả những luật lệ đấy bởi vì
vì bạn là một nhà giáo dục chuyên nghiệp. Usually a professional is someone who actually has training and a formal qualification. Một nhà giáo dục chuyên nghiệp ấy thì là bạn phải được sự đào tạo để làm cái công việc đấy và bạn có bằng cấp. And then the next one, what I want to point out is the possession of special knowledge and skills that are recognized. Hoặc là bạn có một cái phẩm chất nào đấy mà người ta dễ dàng nhận thấy được con người của bạn. And when we talk about early childhood, if you are trained as a secondary teacher, you don't have special knowledge and skills to work with little children. Nếu như bạn có bằng cấp để làm việc với trẻ cấp 2, học cấp 2 chẳng hạn, thì có nghĩa là bạn thực sự có thể sẽ không hiểu được xem trẻ mầm non cần gì. It's very different working with little children to working with adults. Very, very Làm việc different. với trẻ và người lớn, mọi người cũng biết rồi, thì rất là khác nhau. Trẻ các lứa tuổi đã khác nhau rồi. And in my country, it's still a problem that people who work with adults earn more money than people who work with little children. Một vấn đề mà mình sẽ thấy được chia sẻ bởi vì ngay tại Úc thôi thì những giáo viên mà dạy các cấp cao hơn thì cũng nhận được mức lương cao hơn tại bên mầm non. Because it takes many more skills and much more patience to work with little children. Rất là khó bởi vì là cần rất là nhiều kỹ năng và để và cái gọi là It takes many more skills and much more patience. và cái sự kiên nhẫn để làm việc với trẻ mầm non. And yet, sometimes we don't get the recognition that we deserve. Và đôi lúc thì xã hội chính xác là chưa thực sự nhận ra là các cô giáo mầm non cái vị trí của giáo viên mầm non quan trọng đến như thế nào. So right now, I want you to do this. Mình tự vỗ vai mình lên, mình đang làm tốt đấy. Mình là giáo viên mầm non là mình đã giỏi lắm rồi. Mình chọn một nghề nghiệp khó khăn vô cùng rồi. Come on, everybody. Come on. Chỉ cần các bạn chọn nghề này thôi là các bạn có thể tự vỗ vai mình rồi đúng không ạ? You should be rewarded for working with young children. They are the most important people on the earth. Giáo viên mầm non là những người quan trọng nhất của đất. Mình tất cả các mầm non đều xứng đáng được thưởng. This is part of the research that is available on early childhood. Có một cái nghiên cứu về giáo dục mầm non đã chỉ ra rằng So it's supported by research that well-educated, well-trained professionals are the key factor in providing high-quality early childhood education. thì ở đây bạn có thể thấy là có sự đồng thuận này và những cái nhà giáo thì cần phải có được sự hỗ trợ. Các chuyên gia là tạo tốt và chuyên môn tốt và nhân tố chính là cung cấp cho mầm non chất lượng cao. And what's important about that is what it does for children. Cái việc quan trọng là việc mình đang làm việc với trẻ em. There's mountains of research Thực sự là có rất nhiều nghiên cứu that support that children's cognitive, so their ability to think, problem solve and learn, thế rằng là trẻ nhỏ thực sự có năng lực nhận thức này, học tập and their social outcomes, và cái kỹ năng xã hội ấy. so their ability to interact with others, cooperate with others, form relationships with others are better when we have professional people. Social outcomes, so their interactions, their relationships, their willingness to cooperate. Những cái kỹ năng xã hội giống như là mình tương tác với nhau thế nào. And that means that they're actually are better learners. Điều đó cho chứng minh được rằng cái trẻ nhỏ thực sự là những cái người có khả năng học tập rất tốt. But only if we see ourselves as professional educators. Nhưng mà chỉ khi mà các bạn tự nhận thấy rằng mình là những nhà giáo dục chuyên nghiệp. So I ask you the question again. Are you a professional educator? Các bạn nghĩ lại đi, mình có phải là những nhà giáo dục chuyên nghiệp hay không? Put that hand up. Come on. Hand up. Nếu bạn không phải là người áo rụt rè, bạn là một người rất là cởi mở, bạn có thể nói You need có bằng cấp to believe. mình được đào tạo chuyên nghiệp đúng không ạ? Một người hai người. You need to believe
in your skills. Các bạn phải thực sự tin vào cái kỹ năng mà mình có. If you don't believe in your skills, Nếu các bạn mà có không tin, how will the parents and your bosses believe in your skills? bản thân bạn mà có không tin thì phụ huynh làm sao mà tin tưởng được? Ban lãnh đạo nhà trường làm sao mà tin tưởng các bạn được? Nếu như bản thân các bạn mà có không tin vào chính mình. I understand it's Vietnamese culture to not put yourself forward, but you need to think about taking a little step forward. Cô cũng hiểu là văn hóa Việt Nam và văn hóa Á Đông nói chung là mình không đưa ra cái tôi cá nhân quá lớn, đúng không ạ? Nhưng mà các bạn nên học cách từng bước một mình tiến lên phía trước. Bây giờ thì cô thấy có người nghe xong rồi gật gù ấy, lúc nãy thì ngồi thẳng không có ý kiến cả, bây giờ bắt đầu gật gù rồi. Đấy là những bước tiến rất là nhỏ nhưng mà rất là tốt rồi. That's good. That's good. Okay. So, what do you need to be a professional educator? And I believe that some of you already have some of these, if not all. Bây giờ mình sẽ xem là những cái điều gì mà chúng mình cần làm để có thể trở thành một nhà giáo chuyên nghiệp, và cô tin chắc chắn rằng ấy là các bạn có thể không có được tất cả những điều này, nhưng các bạn chắc chắn là có một vài điều rồi, bởi vì cả hôm nay là cô đã đi tham quan tất cả các lớp ở trong trường rồi, cô làm việc với mỗi lớp một chút một ấy, cô đã nhìn thấy được khả năng của từng giáo viên như thế nào rồi, và cô tin tưởng rằng ở đây là không có nhà giáo dục nào mà không chuyên nghiệp một tí nào cả. Okay, a good understanding of child development and how children actually learn. Cái việc chuyên nghiệp đầu tiên mà các bạn cần hiểu ấy là mình hiểu rõ về cái sự phát triển của trẻ và cái khả năng học tập của trẻ. And we know that there are many different styles of learning, and each of us have a different style of learning, but we know that children learn best by actually doing it. Chúng mình cần phải thực sự hiểu rằng là có rất nhiều kiểu học tập khác nhau, mỗi bạn nhỏ thì lại có một kiểu học tập riêng của bạn đấy, nhưng mà cái việc mà trẻ học tốt nhất ấy phải thông qua cái việc làm chứ không phải là cái lời nói của cô. So the more we let children do things for themselves and try things for themselves, the more they will actually learn. Mình để cho trẻ càng làm nhiều thì trẻ càng học được nhiều. Okay. What else do you need is the ability to develop children's perspectives. Khả năng phát triển quan điểm của trẻ. And what that means is to understand things like a child understands things. Điều này có nghĩa là để các bạn hiểu câu này như nào? Khả năng phát triển quan điểm của trẻ. Tức là mình phải cố gắng hiểu mọi thứ dưới con mắt của trẻ, chứ không phải là mình hiểu theo kiểu của người lớn đang hiểu. And the younger the child is, the less information about the world and how things work they have. Ai cũng biết rằng trẻ càng nhỏ thì càng thiếu kinh nghiệm sống rồi, đúng không? To you, 20 or 25 or 30, you have a lot of information and you can put things into context fairly easy. Children don't have that yet. Còn các bạn thì kinh nghiệm sống cũng nhiều rồi, mấy chừng 20 mấy năm rồi, tất nhiên là các bạn sẽ có thể dễ dàng hiểu được một sự việc nào đấy, mà trẻ thì bởi vì không biết gì cả, cho nên là các bạn sẽ không thể nào mà hiểu giống như cách mà người lớn hiểu được. You need the ability to encourage, to comfort, to question, and to be responsive to children. Chuyên nghiệp nghĩa là các bạn phải có khả năng động viên, an ủi, đặt ra những câu hỏi đối với trẻ, và bạn phải phản ứng thật nhanh. We want to encourage more than we want to praise children. Mình muốn là động viên trẻ làm việc, chứ không phải là lúc nào cũng khen ngợi trẻ. Because the research tells us that if we say, good boy, good job, good girl, well done all the time, children stop trying. Cái việc mà khích lệ động viên và cái việc mà khen thưởng khác nhau như nào thì cái này ở những buổi hội thảo về ngôn ngữ mình cũng nói chuyện với nhau rồi, đúng không? Thay vì cái việc mà chỉ đơn giản khen con là gì tốt, con đã làm tốt thì đã tốt rồi, mình không cố gắng gì nữa, sẽ không bao giờ mình thúc đẩy trẻ còn tiến lên nữa, mọi việc sẽ dừng lại ở mức tốt. Especially if a child hasn't tried very hard, and we say, oh, good job. We're telling them the wrong message. Nhất là khi mà thực sự là trẻ chưa cố gắng nhiều lắm, nhưng mà mình lại khích lệ, mình lại động viên kiểu đó, con làm tốt rồi đấy. Thế tức là mình đã đưa ra một cái thông điệp rất là sai lầm với trẻ. There are much better ways that we can support and encourage children by telling them what they did that was good. Ah, you put your bed away by yourself today.
cái việc là mình khen ngợi thì mình sẽ nói là thực sự con đã, mình nói cái thực tế là con đã làm được cái việc gì rồi. We need to use encouragement much more than praise. Mọi người phải luôn chú ý là mình sẽ khích lệ động viên chứ không phải là khen ngợi. We need to be responsive to children. If a child is crying, and this is one of the questions, if a child is crying, we need to work out why they're crying. What is the problem? Ví dụ bạn nghe thấy trẻ khóc chẳng hạn thì bạn cần phải tìm hiểu tại sao, lý do nào khiến trẻ khóc, vấn đề ở đây thực sự là gì. Sometimes there's no problem, they just feel like a cuddle. Thì đôi lúc ấy thì trẻ tự nhiên thì khóc thôi, bởi vì là sao? Bởi vì con muốn được ôm, chẳng có lý do nào cả. But sometimes somebody punched them. Có thể là ai đó cấu nhém nhau mà cô giáo không giúp. Or sometimes they just want mummy or daddy. Hoặc là tự nhiên nhớ mẹ nhớ bố chẳng hạn thì khóc thôi, chẳng sao. Especially if they're little. Càng bé thì càng như thế thì các cô 2-3 chắc là hiểu hơn rất là nhiều. Because although we're very important, nobody is more important to a child than mummy and daddy. Mẹ là người quan trọng bậc nhất đối với con, không ai quan trọng hơn cả. Mummy and daddy are the first teachers. Bố mẹ chính là những người thầy đầu tiên của con. We need to respect that. Và mình thực sự phải tôn trọng cái điều đó. What you need, leadership skills, problem solving, and the development of targeted lesson plans. Các bạn muốn làm việc chuyên nghiệp thì các bạn cần phải có kỹ năng lãnh đạo. Lãnh đạo ở đây mình hiểu đơn giản là lãnh đạo lớp của mình trẻ. Các bạn phải có kỹ năng giải quyết tình huống và phát triển cái nội dung bài giảng. And with leadership skills, I don't mean you need to be the boss. Cô bảo là leadership, kỹ năng lãnh đạo đấy không phải là có thể trở thành hiệu trưởng hay là quản lý gì cả. But what you need to be able to do is lead your team, even if it's you and your co-teacher. If you're the leader, you need to lead your team. Mình ở đây kỹ năng lãnh đạo là mình làm việc với đồng nghiệp của mình như thế nào, hài hòa như thế nào. You need to take responsibility for what is happening in your classroom. Bạn cần phải có trách nhiệm với tất cả những cái việc đang xảy ra trong lớp học của mình. And sometimes that means talking to parents about some difficult things, such as, shoes that have gone missing, or a child that bumped their cheek today. Khi mà mình nói chuyện với bố mẹ, giải thích cho bố mẹ là tại sao mà cái giày của con lại bị làm mất rồi, hay là hôm nay vì sao mà con lại có một vết bầm ở trên mặt. But that's part of our responsibility to have the communication with the parents, to form a partnership with the parents for this child's education. Bởi vì là việc mà mình cần nhất là cần kết hợp thật là tốt với gia đình, làm sao để mình có thể tạo điều kiện tốt nhất cho bạn nhỏ và phát triển. Mình cần liên hệ với gia đình như thế này. Problem solving skills is one of the most important characteristics you could have. Sorry, can you say that? Problem solving skills is one of the most important qualities you can have. Kỹ năng giải quyết tình huống là kỹ năng rất là quan trọng đối với một người giáo viên. Because when something goes wrong, the best thing you can do is solve the problem. Bởi vì khi mà có chuyện gì đó xảy ra ấy, thì là cái việc tốt nhất mà bạn có thể làm ngay lúc đấy chính là giải quyết cái vấn đề đó. Not look for somebody to blame, not look to find out who did it and whose fault it is. Giải quyết cái tình huống đó, chứ không phải là tìm một ai đó để mình có thể đổ lỗi do hoàn cảnh hay là bất kỳ vấn đề nào đấy. Cái tình huống đang xảy ra cần giải quyết nó ngay và luôn. But look, how can we solve the problem? Nhưng mà vấn đề ở đây là mình có biết cách làm không? Mình sẽ giải quyết vấn đề như thế nào? I'll give you a good example. I was in another Vietnamese kindergarten last week. Tôi sẽ kể cho các bạn nghe một cái ví dụ nhé. Ở trường học ở Việt Nam vừa mới xảy ra tuần trước. And there was a library area, but there was no library shelf, so the books were just sitting on the floor. Đấy là người ta gọi là một cái thư viện nhưng không hề có giá sách, tất cả sách thì ở trên sàn hết. It didn't look very attractive, and the children didn't want to go and read the books. Bởi vì là như thế thì nó không có hấp dẫn gì cả, trẻ cũng không muốn đến đó để nghe, để đọc sách. And later on that day, I spoke with the staff member and the principal of the kindergarten. Sau đó cô thấy như thế thì cô nói chuyện với lại nhân viên hay là lãnh đạo của trường. And I said, why are the books on the floor? That's not very good. That's not very professional. Cô bảo là tại sao lại sách lại ở trên sàn, nhìn nó chẳng chuyên nghiệp thế nào. And the teacher said, oh, it's the principal's fault. She didn't buy me a library shelf.
Thế là giáo viên nói luôn đấy là lỗi của hiệu trưởng bởi vì là không cung cấp cho chúng tôi cái giá để sách. And I said, okay, conduct, principal. Và cô nói là hiệu trưởng như thế thì không được. But how can you, as the teacher, solve the problem? Nhưng mà cái vấn đề ở đây ấy, là một nhà giáo thì các bạn sẽ làm gì để giải quyết cái tình huống đấy, thay vì cái việc là chỉ đổ lỗi cho cấp trên hay cho nhà trường. And the teacher sat there and went, Thế là các cô nghĩ vợ xem làm thế nào. she didn't buy me a bookcase, pointing at the principal. She didn't buy me a bookshelf, is what the teacher said again. Và sau khi nghĩ một hồi thì lại tại hiệu trưởng không mua giá sách. Câu trả lời vẫn như cũ. She didn't solve the problem, she blamed the principal. Vậy là nghĩ nát cả óc rồi mà vấn đề vẫn không được giải quyết, mà trong khi mình chỉ đơn giản là đổ lỗi. And I said, no, solve the problem. What can you do as the teacher right now? Cô nói là vấn đề ở đây là cô không cần biết đó là lỗi của ai, mà cái vấn đề tồn tại đây là sách đang nằm ở trên sàn, và nếu bạn là giáo viên thì bạn cần phải làm gì về cái việc này. And still, the teacher couldn't solve the problem. Và các cô giáo rất tiếc là không có giải quyết được cái vấn đề này. And I said to her, okay, I am going to solve the problem for you. I don't work here, but I can solve the problem. Cô mới nói là ok, bây giờ thì tôi thì không phải là người làm việc ở đây, tôi chỉ cho bạn cách, tôi sẽ giải quyết cái vấn đề này. I said, go up to the storeroom. There are some beautiful Vietnamese fabric cushions. And take them to your room and arrange them and put a book on each one so the children can clearly see the books. Và ở trong cái kho của nhà trường thì có rất là nhiều cái đệm ngồi. Thế thì cái việc rất là đơn giản là lấy cái đệm ngồi đó ra, đặt lên trên mỗi cái đệm đấy một quyển sách, không gian nó sẽ rất là khác. And I said another solution. They have a beautiful library upstairs. I said, go and get one of the mats that's in the library, bring it down, put it in your book corner, put the books leaning up against the wall so the children can see the covers. Hoặc là mình sẽ lấy một cái tấm thảm, mình sẽ cho cái góc đọc sách. Rồi, tức là đầu tiên là cái việc cô nói là cái góc đọc sách ở trong lớp, bởi vì là tất cả những quyển sách mình có dựng vào tường, áp lên tường thôi, chứ không để nó tràn lan ở trên sàn nữa. Two very easy solutions for the teacher to do. Vậy là mình có tới hai cách rất là đơn giản nhưng có thể giải quyết được cái vấn đề ngay là luôn, thay vì cái việc mà mình đổ lỗi cho người khác. A way to be a leader and take responsibility for what's happening in her classroom. Thì như thế là mình thể hiện được cái trách nhiệm của mình đối với tất cả những việc đang xảy ra trong lớp học của chính mình. And I said, I'm coming back next Saturday. I'm going to come into your classroom and I want to see one of those solutions. Cô bảo thứ bảy này cô sẽ quay lại cái trường đấy để xem là các giáo viên có những vấn đề gì khác không giải quyết những gì. And I'll be disappointed if there's not one of them there. Khi đến Việt Nam thì cô ngoài việc đến ITIS ra thì cô còn đến một số trường khác nữa, cũng là những người thân quen với cô để cô có thể hỗ trợ trường đấy phát triển tính chuyên nghiệp và cái gì. I'll let Phoebe know what happens and she can tell you. Cô bảo cô sẽ kể tới, cô sẽ kể cho mọi người xem là cái vấn đề như nào để có thể rút kinh nghiệm từ chính những công việc này. The development of targeted lesson plans, you need to know what your curriculum is. You need to know what your curriculum means and how to actually do it with the right age group. Thể hiện tính chuyên nghiệp, thực sự hiểu rõ về khung chương trình học của nhà trường và bạn sẽ là người phát triển cái chương trình học như thế nào phù hợp với trẻ. That's your job, to understand the curriculum. Công việc của giáo viên là phải hiểu xem cái chương trình học nó như thế nào. And if you don't understand something about the curriculum, then you need to ask questions. Ask this person, ask your co-teacher, ask somebody who's very experienced. Nếu mà thực sự có một vấn đề gì mà bạn không hiểu ấy, thì bạn phải hỏi. Bạn phải đặt câu hỏi với người quản lý của mình, đặt câu hỏi với đồng nghiệp của mình, đặt câu hỏi với những người mà có nhiều kinh nghiệm hơn mình. That's what a professional person does. They don't pretend that they know everything. They actually say, I'm not sure about this. Can you tell me more? Các bạn nhớ hồi mình đi học mình hay có cái từ là giấu dốt. Người chuyên nghiệp ấy là thể hiện ra là mình không có giấu dốt. Mình không bao giờ phải giả vờ là mình biết tất cả mọi thứ, mình thực sự là không ai biết tất cả mọi thứ.
bạn thực sự là phải đào sâu suy nghĩ bằng cách đặt câu hỏi. And I understand that can be hard culturally. Cô biết đây là cái vấn đề, cái rào cản văn hóa ấy rất là khó để vượt qua. Cái việc mà mình đặt câu hỏi thực sự đối với một số người nó cực kỳ khó khi mà có thể mở lời nói chuyện với người khác. But again, a little step forward and open yourself up to being professional. Nhưng mà bạn không phải là đang đi thi Olympic, bạn không được phải nhảy xa để đạt huy chương vàng, mà chỉ cần đi những cái bước rất là nhỏ thôi, từng bước một thì bạn có thể tiến tới sự chuyên nghiệp của một ngày. Because I know that this person will not think anything less of you if you are asking her questions. Bởi vì hôm nay cũng trong lúc mà trao đổi đấy thì cô cũng nói rất là nhiều cái điều cấm kỵ mà Phoebe đã từng phạm phải khi mới bắt đầu nghề giáo như thế nào, thì mình hoàn toàn có thể là chia sẻ với các bạn. Thì nếu mà các bạn muốn nghe thì cũng sẽ. She will be happy to have questions. Mọi người. Yes, she will. Okay. The next thing you need is a good vocabulary and the ability to elicit children's ideas. Bạn thực sự phải có một cái kỹ năng lắng nghe trẻ như thế nào, và bạn phải có một cái vốn từ thực sự tốt để có thể nói chuyện với trẻ. It's important that you have a big vocabulary with different words that you can use to describe things. Bởi vì mình cũng biết thừa là cái việc dạy ngôn ngữ cho trẻ là khi mà mình trò chuyện với con cùng để tả một sự vật, nhưng mình có rất nhiều từ có thể nói về cái sự vật đấy, chứ không phải là hôm nay con nói cái ghế thì cũng chỉ có một cái kiểu nói, ngày mai nói cái ghế cũng chỉ có một kiểu nói. Instead of just saying it's a nice day today, thì thay vì cái việc nói là hôm nay trời rất là đẹp, you need to use words like it's a fabulous day today, it's a beautiful day today, it's an amazing day today. Thì mình có thể nói là hôm nay là một ngày tuyệt vời ra làm sao, hứng khởi thế nào, hào sảng ra làm sao. Because every time you use a new word, you expand what children know and what they are understanding about our world. Thì đấy chính là cách mà mình mở rộng thế giới với trẻ, mình cho con biết được rằng là những cái sự vật, sự việc như thế này bằng cái vốn từ của mình. So describe things to children. Các bạn cũng có thể miêu tả cái chi tiết và từng sự việc với trẻ. The more you describe things to children, the more they will understand. Bạn càng mô tả chi tiết bao nhiêu thì trẻ sẽ càng hiểu sự vật bấy nhiêu. Today we saw an English lesson. Nay cô cũng tham gia 2 tiết học tiếng Anh của mình. About fruit. Một bài học là về hoa quả. And some of the questions that were being asked were good. What is it? What color is it? Có những câu hỏi rất là hay. Đấy là khi cô đặt câu hỏi là đây là quả gì này, và con thấy quả này màu gì. But we needed to go further. We needed to say, what does the banana taste like? When do we eat the bananas? Nhưng mà ngoài ra thì mình còn có thể mở rộng cho trẻ bằng cách hỏi thì khi nào cái quả chuối này thì nhìn nó như thế nào, trông nó giống như thế nào, hoặc là khi nào thì chúng mình ăn chuối. Is the banana soft or is it hard? Nó mềm hay là nó cứng này? Is it sweet or is it sour? Nó ngọt hay là nó chua? Okay, so more questions to put bananas in the context of what children know about them. Thay vì cái việc là mình chỉ dạy trẻ một từ thôi và nó không nằm trong những ngữ cảnh nào cả, thì trẻ rất là khó để có thể hiểu được. Mình đặt nó vào rất nhiều ngữ cảnh khác nhau để trẻ có thể hiểu được rằng là chính xác càng lúc thì cái thế giới nó càng mở rộng ra với con như thế này. How do bananas grow? Do they grow on trees? Do they grow on the ground? All these questions. Ví dụ như là chuối thì mọc ở đâu? Chuối có mọc ở trên cây không hay là ở dưới đất? Rất là nhiều vấn đề mình có thể nói với trẻ. Thay vì việc là chỉ hỏi những câu đơn giản như thế và lặp đi lặp lại như thế. So with vocabulary, it's what, when, where, how, and why. Có rất nhiều câu hỏi đấy, tại sao, như thế nào, ở đâu, bao giờ mình có thể đặt ra. And if we get time tonight, we're going to talk about some intentional teaching strategies, of which questioning is one of the most important ones. Nếu mà mình có thêm thời gian thì mình có thể nói về cái việc câu hỏi nào là câu hỏi quan trọng nhất để mình giúp trẻ hiểu. Okay, you need a strong understanding of your organization's philosophy and their policies. Đây mình nghĩ là các bạn cần phải ghi lại và gạch chân, in đậm nhé.
Làm một nhà giáo dục chuyên nghiệp thì phải hiểu được cái công ty, cái môi trường mình đang làm việc như nào, tất cả những chính sách hay nội quy của nhà trường ra làm sao, phải hiểu á, chứ không chỉ đơn giản là biết được. Can you tell me what your organization's philosophy is? Em nói xem triết lý giáo dục của trường IKIS là gì? Triết lý của trường IKIS là tôn trọng, respect the student, Okay. hỗ trợ trẻ, support hay gì là mình giúp trẻ, là luôn của trẻ đến trẻ đến. That's pretty good. Lý là chính sách tốt đấy, triết lý tốt đấy. Can you tell me more about the philosophy of your organization? Triết lý của trường IKIS là yêu thương gần gũi trẻ và làm thế nào tốt nhất để cho trẻ tự lập. What's the name of your school, your kindergarten's philosophy? Really? We didn't name it. Well, she should be able to tell me something about Montessori. Cái phương pháp giáo dục của trường mình là gì ấy? Giáo dục của trường Tết đi lấy trẻ làm trung tâm. Montessori. Okay, you need to know that. Đấy chắc chắn là cái điều mà các bạn buộc phải biết khi các bạn làm việc ở đây, đúng không ạ? You need to know what the philosophy is, because every day you should be working within that philosophy. Bởi vì là trường áp dụng cái phương pháp giáo dục nào, triết lý giáo dục nào thì các bạn thực sự hiểu với các bạn đang hàng ngày, hàng giờ làm việc với nó, đúng không ạ? Because often the philosophy of the organization is part of the reason of why parents choose this kindergarten rather than this kindergarten. Bởi vì cái triết lý giáo dục, cái phương pháp giáo dục mà các trường lựa chọn ấy, nó cũng chính là cái lý do để cho phụ huynh là thay vì chọn trường này thì sẽ chọn cái trường này. So the expectation parents have of you is that you understand that philosophy and that you use it every day. Cái mong muốn phụ huynh chắc chắn là bạn phải hiểu được là cái triết lý giáo dục của trường bạn là gì và bạn phải dùng nó bạn phải dùng nó hàng ngày thì người ta mới tin tưởng vào công việc của bạn. So I think a job for all of you in the coming weeks is to actually learn more about the organization's philosophy and their policies. Thì ngay trong tuần sắp tới
I'm pleased because she's already thinking. Okay, now this time I want to hear what you actually do. How does she use the philosophy every day right now? Ok, thì cô Quỳnh đã vừa xin chia sẻ mình đã thực hiện cái chất liệu giáo dục ở trong lớp mình như thế nào. Với em thì cũng lắng nghe trẻ nhiều hơn là nói. Thứ hai đó là sẽ giúp trẻ khi trẻ tức là để cho trẻ tự làm, sau đó trẻ mà không thể làm được cần sự giúp đỡ của cô thì em sẽ can thiệp. Okay, that's a really good one. That second one is a really good one. Cái việc để cho trẻ đồng lòng mình thực sự rất là tốt. Okay, and how do you use the philosophy every day? Cố gắng chia sẻ. Something different. Cố gắng nói những điều khác đi, nó cũng giống như các bạn đã chia sẻ rồi. Tại sao cái cháu này luôn luôn là những cái cơn này? Okay, that's good. Okay, so you've got some ideas of how you use the philosophy. You've got some idea of what the philosophy is. It needs to grow and it needs to get bigger. Như vậy là các bạn đã có những khái niệm cơ bản về những cái mà mình đang áp dụng, nhưng mà các bạn thực sự cần phải phát triển hơn rất là nhiều, cần phải hiểu sâu rộng hơn rất là nhiều nữa. We might do one slide and then we might give them a quick break because they've been sitting for nearly an hour. Các bạn có cần nghỉ không ạ? They don't need a break. Okay. Okay, so we're going to talk about quality education. Bây giờ mình cũng xem cái chất lượng giáo dục thì được định nghĩa như thế nào nhé. And the definition of quality is the standard of something as measured against another thing of similar kind. Tức là mình phải có một cái chuẩn mực nào đấy để có thể đo lường những cái thứ tương tự. You can read the rest, but the level of excellence of something is an important definition. Trong đấy cô đặc biệt nhấn mạnh vào cái thứ ba, đấy là cái chất lượng giáo dục này. Nó sẽ tập trung vào cái mức độ xuất sắc của một cái gì đấy. Trường này xuất sắc hơn trường kia hơn, ở trường kia ở cái điểm nào. Tức là mình phải vượt trội, cái điểm vượt trội là cái gì? Something that has a high level of value. Như khi mà mình nhìn thấy học sinh tốt nghiệp mà trường chuyên á, thì nó khác như nào so với Đức Cảnh hay là Kinh Đô. And parents don't want to send their children to a kindergarten that's good. Bởi vì một số phụ huynh rất là cân nhắc khi mà nghe cái danh tiếng của trường này nó cũng tốt, nó cũng tốt. Parents are very discerning. They actually research and they look into what the kindergartens are like. They talk to their friends about, do you know anything about this kindergarten? They're looking for something that's very high standard for their children. Bởi vì có những phụ huynh kỳ vọng rất là cao, cái môi trường họ sẽ gửi con họ đến, họ sẽ xem xét rất là kỹ càng cái môi trường đấy thực sự như thế nào, có xứng đáng để mình gửi con mình đến hay không. And that's where you come in. It's up to you to have the level of excellence. Và họ thậm chí là còn nói chuyện với cả bạn bè của mình về cái môi trường họ tin tưởng nữa, cái việc đấy nó đến từ đâu, cái việc mà mình có thể tạo được tiếng tăm hay là trường đến từ đâu, là đến từ chính các bạn giáo viên ngồi làm việc với trẻ nhỏ hàng ngày như nào để tạo nên cái danh tiếng của trường một cách thực sự. We expect that you come to work every day to do the best job you can, not the okay job. Các bạn cố gắng khi mà mình đi làm việc một ngày mới bắt đầu mình đến mình làm việc một tinh thần là ngày hôm nay là một ngày tuyệt vời, công việc sẽ tạo ra những công việc tuyệt vời chứ nó không chỉ là một ngày cũng bình thường trôi qua. That's really important. Cái việc này rất là quan trọng để các bạn có thể cảm thấy cái tính chuyên nghiệp. And if you don't want to do that every day, then you should think about whether this is the industry that you should be working in. Và thực sự đấy, các bạn phải nghĩ sự kỹ đi. Nếu như mà các bạn không bao giờ mà phải cân nhắc xem mình có nên làm những công việc tuyệt vời hàng ngày hay không, hoặc có một lúc đấy bạn cảm thấy thực sự là chán nản đấy, thì bạn phải suy nghĩ lại về cái lựa chọn của mình. Bạn có thực sự phù hợp với nghề giáo hay không? Mình học xong một bài đấy. Một bài bởi vì cô bảo là cái này nếu mà giải đáp được hết chắc là mất đến 1 tuần. I think I probably have answered some of these questions already, but we'll go through them. So you read the question and I'll read it. Các bạn có thấy rằng là một số câu hỏi mà mình đặt ra ấy, thì là mình đã được giải đáp qua cái phần trình bày của cô vừa rồi không ạ? Có câu hỏi nào mà các bạn đặt ra mình đã chuẩn bị từ trước rồi ấy, mà sau cái phần trình bày vừa rồi, sau cái phần slide vừa rồi mình đã thấy là ok rồi, mình không cần phải giải đáp, mình đã có câu trả lời rồi. Từng bước một, giơ tay lên, gật đầu đi.
Có một câu hỏi như thế này nhá. Thì khi mà tôi thực sự bản thân giáo viên mà cảm thấy là rất là chông chênh, cảm xúc nó không được vững vàng, thì làm cách nào mà tôi có thể giữ được bản thân mình để cảm xúc của bản thân tôi nó không ảnh hưởng đến trẻ? And I think I just answered that one. I think I just said, you have to bring your best to kindergarten every single day. That's really, really important. You cannot come in and work with children in a bad mood. Thì nếu là một nhà giáo dục chuyên nghiệp thì bạn cần phải đến làm việc với cái tư thế, cái tâm thế tốt nhất của mình. Luôn luôn bạn phải mang đến trường một cái tâm thế tốt nhất. Nếu mà bạn cảm thấy tâm trạng mình tồi tệ, bạn không nên làm việc với trẻ. If you've had a fight with your boyfriend, or if your child didn't eat their breakfast in Cãi the nhau với bạn morning, trai này, hay là con mình ở nhà ăn sáng rồi loạn sinh nhậu lên này. when you walk into kindergarten, you switch it off, and there it goes, out there on your motorbike. It doesn't come in the classroom with you. Cái việc này có thể mình nghe lý thuyết thì nhiều rồi, nhưng các bạn cứ thực sự suy nghĩ thật là sâu nhé. Đây là cái việc mà giáo viên ấy cần phải bỏ hết tất cả cảm xúc ra ngoài cửa lớp. Thực sự là như thế, bởi vì nó mới thể hiện cái tính chuyên nghiệp của các bạn như nào. Các bạn không phải là những người đến để trông trẻ, chăm trẻ, những người mà được thuê đến làm một công việc bình thường chỉ là giữ trẻ thôi. Các bạn là những nhà giáo chuyên nghiệp thì các bạn cần phải giữ cái cảm xúc của mình như thế nào thì nó không ảnh hưởng đến trẻ. Cái việc các bạn cần phải đào sâu suy nghĩ rất là nhiều, chứ không chỉ là nghe lý thuyết xong cuối cùng là thấy làm sao mà nó khó quá không làm được thì thôi. Nếu mà bạn cảm thấy là mình thôi ấy thì bạn cũng phải suy nghĩ lại về cái việc mà mình đã lựa chọn là mình giáo viên. Children need people who are consistent and predictable. Trẻ nhỏ ấy rất là cần những công việc ấy mà con có thể đoán được xem cái việc tiếp theo là gì và lặp đi lặp lại. So if you are having a really bad day or something very big's happened in your family and you are not in the right frame of mind, you need to ring and say, I cannot work today because it's just not right. Khi mà ví dụ nhà mình có chuyện xảy ra có vấn đề gì đấy và mình cảm thấy là mình không thể nào mà có thể giữ cảm xúc ngoài cửa lớp nữa, mình không thể làm việc được tốt ngày hôm đấy nữa, tốt nhất là bạn nên gọi điện cho ban giám hiệu và nói rằng em rất là xin lỗi, không thể làm được như này. But you can't be doing that every week. Nhưng mà không phải là cứ có việc là alo tôi nghỉ. That doesn't work. Cái lúc đấy thì nó không ổn đâu. Okay, this one's about children who are naughty and messing around. Okay. Nếu như mà trẻ mà hư quá mà cứ quậy phá xung quanh lớp ấy, hay là quậy phá các bạn khác và lôi kéo nhau cùng quậy phá trong lớp học ấy, thì mình phải làm gì? Mình phải nói với trẻ cái gì rồi thì mình có thể giải quyết vấn đề như thế nào. So I'm worried about anyone who says children are naughty. Cái vấn đề ở đây không phải là câu hỏi của bạn đâu. Cái cô quan tâm ấy là tại sao bạn lại gọi là trẻ mỗi người trẻ hư, bạn đặt những cái nhãn đó cho trẻ. How do you view children if you are calling them naughty? Làm sao bạn có thể giúp xây dựng một con người nếu như bạn thấy là nghịch quá, hư quá? Do you view children as little, capable, confident and still learning? Bạn có thực sự nghĩ là trẻ là những cái người mà có thể thực sự có khả năng học tập và thực sự là các con đang học? Because if you do, the word naughty is not going to be in your vocabulary. Thế nên thì ai mà đặt ra câu hỏi này thực sự suy nghĩ về cái cách mà mình dùng từ đối với trẻ. Bởi vì ấy, ngôn từ có sức mạnh rất là lớn. Bạn dán nhãn như thế nào thì trí não của bạn sẽ đưa bạn đi theo cái thế như thế. Thực sự rất là khó để mình có thể là nghĩ là con hư nhưng lại làm việc với trẻ giống như là mình người mà mình thực sự tôn trọng bản thân bạn, cách bạn dùng từ đó, nó sẽ thể hiện xem là cái tính chuyên nghiệp của bạn đến đâu. There's a lot of research that's been done by a lady called Louise Porter. And she believes that any bad behaviour that happens in the classroom comes back to the teacher's competence, back to the teacher's skills. Có cái nghiên cứu đã chỉ ra rằng ấy, những cái hành vi của các con mà bị dán nhãn như thế, ngỗ nghịch rồi loạn sinh nhậu vào lớp lên ấy, nó thể hiện cái năng lực của nhà giáo như thế nào, nó không xuất phát từ trẻ đâu. Mình suy nghĩ thật kỹ về cái vấn đề này. She believes that after hundreds of hours of observing children's behaviour, that it's the things that the teachers do and say or don't do and say that create the bad behaviour. Qua hàng trăm những cái giờ mà quan sát những cái lớp học ấy, xem cách cư xử của học sinh và giáo viên như thế nào thì cái người nghiên cứu ấy
bà ấy có thể hoàn toàn khẳng định được rằng ấy, tại sao trẻ lại cư xử như thế chính là bởi vì giáo viên, chứ không phải là con làm như thế là bởi vì con họ sinh ra là đã là như thế. And I saw it here today. I saw the things that teachers were doing or not doing influencing the children's behavior this afternoon. Mà nó không phải là những cái việc mà các bạn làm đâu. Có những cái việc mà bạn không làm nó cũng rất là ảnh hưởng tới trẻ. Và cũng hơi buồn một chút là trong ngày hôm nay khi cô đi quan sát lớp á, cô đã thấy được xem là một số giáo viên những cái biểu hiện của các bạn đã ảnh hưởng tới trẻ như thế nào. Có những lúc học tại sao mà nó ok, nó rất là ổn, cảm giác nó rất là ổn. Có những lúc học mà nhìn vào nó thấy nó không ổn. Có những giáo viên mà nhìn vào thấy rằng là cô tương tác cực kỳ tốt đối với trẻ. Có những giáo viên mà nhìn vào cho thấy được rằng là cô thực sự đang đi làm để lấy lương. So I'm going to give you some examples of what I saw, and I don't mean any disrespect to any teachers. Okay. Cô sẽ chỉ cho các bạn một số tình huống nhé. Sẽ tất nhiên là không bao giờ nêu tên hay là lớp học ra. Các bạn nghĩ xem mình ấy, có thể là hôm nay cô quan sát được đồng nghiệp của mình, nhưng nó cũng có thể xảy ra với mình bất cứ một thời điểm nào, hoặc đã từng hoặc sau này sẽ. Thì các bạn xem xét cái tình huống đấy thật là kỹ. So one classroom, the children were waking up, and the two teachers were concerned with putting the beds away and waking children up, but the children who were already awake were running. Ví dụ như là trong cái giờ mà mình đánh thức học sinh ngủ dậy vào chiều nào, thì việc chính của cô phải là cô chỉ chăm vào thì thu dọn giường để đánh thức những học sinh vẫn còn đang ngủ. Thế những học sinh mà đã thực sự thức dậy rồi, lúc ấy con làm gì? Không có việc gì để làm cả ngoài cái việc chạy loạn ở lớp. And some of the children were pushing one another. Và đương nhiên là khi mà cô còn đang thu dọn giường thì làm sao mà cô biết được rằng là các bạn nhỏ đang đẩy với nhau. And a couple of children were during that transition from sleep time. Các bạn thử suy nghĩ xem thì cái việc mà trẻ làm loạn lớp lên như thế có phải là lỗi của trẻ hay không? And if they had put out some puzzles, put out some books, put out some Play-Doh, the children would have engaged in those. They were looking for something to do, but there was nothing for them to do, so they ran around. That's what children do. Các bạn biết là trẻ không bao giờ ngồi yên ở một chỗ phải không ạ? Thế thì cái việc mà con chạy xung quanh lớp như thế có phải lỗi của con hay không? Và thực sự là mình có thể làm được gì? Mình sẽ làm gì trong cái khoảng thời gian như thế với những học sinh như thế để có thể hạn chế việc chạy của con, đúng không ạ? Bởi vì là con không có việc gì làm cả, cho nên con buộc phải chạy thôi. Và bởi vì là con không biết quy định là mình không được lôi giáo cụ ra, bởi vì đây không phải là giờ học Montessori phải không ạ? Thế cho nên là nếu như có thể thì cô sẽ bày ra một số những cái đồ mà con có thể làm việc, đọc sách chẳng hạn này, chơi đất nặng chẳng hạn này, làm một việc gì đó thay vì cái việc là con chạy loạn ở trong lớp lên và có thể là dẫn tới cái việc là xô xát với nhau. So the children weren't actually doing anything more than playing, which children will do every second that they are awake. Trẻ thì ngoài cái việc mà vui chơi ra thì các con sẽ không bao giờ quan tâm đến bất kỳ một việc nào. Thức dậy một cái là nghĩ ngay đến việc là phải vui chơi hoặc phải làm gì đó. So all these teachers needed to do was to put out a couple of activities before the children woke up, and then as each child finished taking their bed over, send that child over to where the toys were and say, off you go and play. Thế thì cái tính chuyên nghiệp của các bạn ấy không phải là các bạn xử lý tình huống, lúc này cái xử lý tình huống nó chỉ vừa phải thôi, mà các bạn sẽ phải lường trước tình huống và làm việc với nó như thế nào. Trước khi mà đánh thức tất cả con dậy thì các bạn phải bày ra một số hoạt động đi, để nếu như bạn nhỏ mà xong cái việc thu dọn giường rồi thì ok, con đến đây nhá, con chơi cái này nhá, con hoạt động với cái này nhá, chắc chắn là những cái sự việc đáng tiếc nó sẽ không xảy ra. And then once there's about 7 children over there, one staff member should stop putting beds away and go and be with the children, and one staff member continues to put beds away. It's called teamwork. Và cái tính chuyên nghiệp thể hiện ở cái chỗ mà mình làm việc với đồng nghiệp của mình như thế nào. Có nhất thiết là phải hai cô cùng nhau thu dọn cho đến khi không còn cái giường nào không? Hay là một cô thu dọn giường thôi, một cô phải làm việc với trẻ? Okay? Not that hard to do. It makes life much better for you and much better for the children as well. Các bạn thấy là những việc như thế nó không quá khó để thực hiện không? Hay là chỉ đơn giản là do mình không nghĩ ra? Nếu mà mình không nghĩ ra thì bây giờ mình đã được gợi ý rồi, liệu mình có thể cải thiện công việc của mình ngay ngày mai hay không? Cái việc này nó không quá khó để có thể làm được ấy. Thì mình cố gắng là sẽ phải thực hiện ngay. Okay, question 3 is about the Montessori method and supporting children. Cái
when they go to other public schools, will their development be supported? And my answer is probably not. Cái câu hỏi này chắc là câu hỏi mà cũng là một bận tâm của rất nhiều phụ huynh, là khi mà con rời môi trường Montessori rồi mà con đi những môi trường khác thì con sẽ như thế nào, và con không nhận được sự hỗ trợ, và những cái môi trường khác đấy thì có hỗ trợ con không, thì câu trả lời của cô chắc là không. But we need to remember that once children go to school, they're older and they have more skills. So 6, 7, 8, 9-year-olds have many more skills than 2, 3, 4, 5. Mình phải nhớ trong đầu là khi mà các bạn nhỏ mà đã chuyển cấp thì tức là các bạn đã lớn dần lên rồi, thì chắc chắn là cái kỹ năng của các bạn ấy đã có hơn rất là nhiều rồi. Những cái bạn nhỏ 6, 7, 8 tuổi chắc chắn là có kỹ năng nhiều hơn những em bé mà 2, 3, 4 tuổi. Okay, the next one says that children can be moody and crying and they don't pay attention and mess around and talk and do all of that. So they want to know about this. Cái này không hẳn là câu hỏi mà là muốn cô giải thích nhiều hơn về cái việc là khi mà trẻ mà tâm trạng rất là bất ổn mà khóc lóc và mè nheo thì giáo viên sẽ như thế nào? Again, I say to you, how do you view children? Because I would never call a child moody. Cái này ấy, thực sự là nó lại quay trở lại cái việc mà giống như là mình dán nhãn trẻ như thế nào. Bởi vì là mình sẽ không bao giờ mà dùng cái từ bất ổn đối với trẻ cả. Không có trẻ nào mình gọi là bất ổn cả. I would talk about that a child is expressing their need or their emotions. Mà cái lúc mà các bạn ấy có thể là mè nheo, khóc lóc hay là làm gì đó là các bạn ấy đang thể hiện cái nhu cầu của mình. And they're talking about not paying attention to the lesson. How old is the child? Và ở đây cái câu hỏi đặt ra rất là chung chung, đấy là khi mà con không tập trung vào bài học. Thế thì vấn đề ở đây mình cần làm rõ là cái bạn nhỏ đến mấy tuổi? What stage of development are they at? Thế thì cái cách học của bạn ấy như thế nào? Bạn ấy đang ở cái giai đoạn nào trong cái việc học tập? And how interesting is your lesson, or is it boring? Và cái bài học của cô ấy thì nó có thú vị hay không, hay nó nhàm chán? Thì cô mới sẽ là nguyên nhân khiến cho trẻ không tập trung vào bài học. If you've got 2.5-year-olds, they can concentrate for possibly up to 5 minutes. Thế thì trẻ nhỏ 2,5 tuổi tập trung được bao nhiêu lâu? Bạn đang tập trung cao độ của bạn được bao nhiêu lâu? So if you're expecting them to be sitting there in circle time for 15 minutes, they're going to cry, they're going to move around, they're going to go, I don't really want to be here anymore. Thế thì trẻ mà tập trung được có 5 phút thôi, đối với lứa tuổi của con mà cô làm một cái bài học tận 15 phút thì cái việc mà trẻ khóc lóc mè nheo và thể hiện thái độ rõ ràng là con không muốn ở đây với cô nữa, nó là cái việc hiển nhiên. So you need to be considering all of those things, okay? Các bạn lên kế hoạch bài học thì các bạn phải cân nhắc đến từng cái yếu tố nhỏ một có thể ảnh hưởng tới trẻ vào bài học. The next part of it is children, after activities, they don't clean up, or they're throwing materials. Một vấn đề khác mà cô nêu ra trong câu hỏi của mình đấy là sau khi mà chơi xong thì trẻ ném đồ chơi đi, không hề có ý định là thu dọn gì cả. And I'm saying, if they're not cleaning up, what is this telling you about the children? Thế thì cô nghĩ xem, nếu mà trẻ không muốn dọn đồ chơi thì cái thử thách đấy đối với giáo viên là gì? And why are you letting it happen? Và tại sao cô lại để cái việc đấy nó xảy ra trong lớp của mình? Tại sao lại cho phép học sinh của mình nó không dọn đồ chơi? Mình đã làm gì mà dẫn tới cái tình trạng như vậy? Do you have good rules or limits in your classroom? Các bạn có quy định ở trong lớp học không? Các bạn có đặt ra giới hạn cho các con trong lớp học hay không? Do the children understand the rules and the limits? Và đặt ra rồi ấy, thì thực sự là trẻ của mình có hiểu được những cái luật lệ đấy hay không? Con có biết được rằng cái giới hạn này nó có nghĩa là gì hay không? Have you talked to children about the reasons behind the limits? Và cô thực sự là đã từng bao giờ nói với trẻ là chúng mình không làm việc này, tại sao lại không làm như thế? Cái lý do cho mỗi cái quy định của mình là gì? Children need to understand the context of the rule, not just the rule. Trẻ cần phải hiểu được là tại sao phải làm như thế. Cái mục đích chính của cái luật lệ đặt ra là như thế nào, chứ không phải chỉ đơn giản là cô nói là không chạy, nghĩa là không chạy. So if the rule is walk inside, Ví dụ như là mình đặt ra là trong lớp học thì mình sẽ chỉ đi bộ thôi.
then we need to have had the discussion with children about why we don't want them to run inside, because it's unsafe and they might trip over the table or the chair and they might bump their head. Then they'll understand it. Và mình phải giải thích thật kỹ với trẻ là tại sao mà mình cần đi bộ trong lớp học, bởi vì là mình tránh cho mình bị xảy ra cái tai nạn như là va đập vào nhau hay là ngã hay là bị thương. Mình giải thích thật kỹ cho trẻ cái lý do của cái quy định đó. We shouldn't expect that children just follow the rules because you said so. Đừng bao giờ hy vọng rằng cô đã nói thì con phải làm. They need to understand it. They need to put it into context, and then it has meaning for them. They're not always going to do it, but they're going to understand it a bit more. Thế thì mình phải thực sự giải thích cặn kẽ với trẻ, chứ không phải là mình cứ thích là mình đặt ra, sau đó là người lớn nói trẻ phải theo. And when the children don't clean up, Khi mà trẻ không chịu thu dọn đồ đó, or they are throwing materials or equipment, ném đồ đi chẳng hạn, what do you do? thì lúc đấy cô đã làm gì? How you react is really, really important. Do you let them get away with it? Cái việc mà các bạn phản ứng lại với cái hành động của học sinh ấy, nó thực sự rất là quan trọng. Ngay cái cách mà cô phản ứng lại ngay cái lúc đấy, khi mà con không chịu thu dọn đồ, khi mà con ném đồ đi, cách mà bạn phản ứng lại cái tình huống như thế nó cực kỳ quan trọng. Because if I see a child throwing a toy, Thì cô đã từng thấy trẻ ném đồ đi, depending on their age, là nó rất là phụ thuộc cái lứa tuổi của các bạn đấy nữa. I will have some consequences that will happen. Và cô sẽ phải đặt ra xem hỏi thật kỹ để mà cái tình huống chính xác nó như thế nào. So for me, if the child is 4 or 5 or 6, Thế mà trẻ lớn chẳng hạn 4, 5, 6 tuổi, I will say, is that what we do with our toys? cô sẽ phải hỏi các bạn nhỏ đấy có phải là cách mà con đối xử với đồ nào không? Because number one, I want the child to be thinking about what they're doing. Bởi vì việc đầu tiên mà mình cần trẻ hiểu á là con đang làm gì với cái đồ vật đó. And if they say, oh, we put them away or we treat them nicely, Và nếu như trẻ có thể trả lời được rằng là chúng mình sẽ cất đồ đi hoặc là chúng mình phải đối xử tốt với cái đồ đạc của mình, then I'll be asking, is that what you were doing? thế thì mình có thể hỏi là trẻ, thế thì cái việc mà con đang làm ấy, có phải là con đang đối xử tốt với đồ đạc của mình hay không? Có phải là mình đang cất đồ đi hay không? And the child knows that I've seen them throwing the toys. Và thế là trẻ đương nhiên là 4, 5, 6 tuổi có thể hiểu được rằng là câu hỏi như thế là trẻ sẽ trả lời là không, mình đang đối xử rất là tệ đối với cái đồ đấy, mình đang không phải là thu dọn đồ đạc đi, và trẻ sẽ có thể tự động làm cái việc mà mình mong muốn. So the consequence is, I'm sorry, but you can't play here anymore. Thế thì cái kết luận của cô ấy là cái mà định hướng của cô đối với trẻ ấy là gì? Cô xin lỗi các bạn, con không thể làm như thế ở đây. Bằng cách là mình đặt ra câu hỏi với trẻ như thế. You will need to find something else to do because I can't let you throw toys. Con sẽ phải tìm một cái việc đó để làm, chứ còn chắc chắn là cô sẽ không để con ném đồ đi nữa. If the child is 2, Nhưng mà nếu bạn nhỏ là chỉ 2 tuổi thôi, then it's different thì cái việc này nó rất là khác đúng không ạ? Các cô 2, 3. because they don't understand. Các bạn này có hiểu không? Mình nói nhiều thì các bạn có hiểu không? Các bạn chả hiểu. So what I would be doing is sitting with them and showing them how they should be using the toys. Thay vì giải thích thì mình cần phải làm gì? Mình làm mẫu cho các bạn đặt cách mà cô dọn đồ như thế này, ngồi lại với trẻ, làm cho trẻ xem cái cách mà cô sẽ đối xử với đồ đạc như thế nào. And it's going to take a lot of patience. Và chắc chắn là phải đòi hỏi sự kiên nhẫn của cô cực kỳ cao. We have to keep showing very young children what they need to do. Chúng mình phải luôn ghi nhớ trong đầu là đối với trẻ nhỏ ấy, thì mình sẽ phải lặp đi lặp lại cái việc hướng dẫn trẻ cực kỳ nhiều lần. And if the child wants to throw something, then what should we give them? Thế nếu như mà bạn nhỏ vẫn muốn ném đồ đi, thì cô sẽ đưa đồ gì cho trẻ? A ball. No, she said kilo. No, a ball. Because that's what we do with balls. That's the purpose of a ball, is to throw it or to kick it. Các bạn nghe cái này có quen không? Cái này có phải là điều mình không biết không? Cái này là điều mình biết rồi đúng không? Nhưng mà mỗi lần mình nghe ai đó mà có kinh nghiệm hay là có kiến thức mà người ta nói cho mình nghe, mình cố gắng là sẽ ghi nhớ hơn để những điều chắc chắn là đúng. Thế thì thay vì cái việc là con ném đồ đi thì hãy đưa cho con cái đồ gì mà con ném được, đúng không? Ví dụ quả bóng chẳng hạn, bóng sinh ra để làm gì? Để ném, để đá. Con có thể ném nó đi, ok, không vấn đề gì cả. Nhưng mà đồ dùng trong lớp học nó không phải sinh ra để ném, để đá, mà con lại làm như thế thì mình phải dạy cho trẻ. Okay, if we get time, we'll answer the rest of the questions, but I think quite a few of them have been answered anyway.
Đấy, sau đó thì những cái câu hỏi còn lại thì mọi người sẽ cố gắng theo dõi phần tiếp theo để có thể tìm được câu trả lời. Now, are they sure they don't need a short break? Mà có thực sự là không cần nghỉ thế nào không? Yeah. Có muốn nghỉ 5 phút không ạ? Đứng lên không được không ạ? 5 minutes? Nghỉ 5 phút 5 đấy, mình sẽ nghỉ 5 phút. Because we don't have that much time left, so we will try and get through as much of this as we can. Cái slide này tương đối là dài, nhiều điều cần nói nhưng mà bởi vì chúng mình không còn nhiều thời gian nữa, cho nên là mình sẽ cố gắng đi nhanh một chút và có thể sẽ phải bỏ qua một vài phần. And hopefully if I come back to Vietnam next year, Phoebe will invite me back again. Tôi rất là mong là sang năm cô có thể trở lại Việt Nam rồi gặp lại chúng mình nữa. Thực ra là từ hồi mà cô nghỉ ở Việt Nam, rồi năm nào cô quay lại mà. We'll have to clear a whole day and have a whole day. Các bạn tìm chồng cho Phoebe đi, Phoebe một cưới chắc chắn là cô quay trở lại. Okay, alright. We're going to talk about intentional teaching, which is a very big thing in Australia and America and England, especially in early childhood at the moment. Ở những cái nước tiên tiến ngay cả như Úc, Mỹ hay là Anh chẳng hạn, thì cái việc mà phải định nghĩa thật là rõ ràng, phải làm việc thật là cẩn thận về cái việc là giảng dạy có định hướng như nào ấy, thì người ta cũng là một vấn đề rất là lớn đối với người ta. It shapes what we do in the classroom and how we run our classrooms. Nó sẽ giúp chúng mình định hình được cái việc mình làm ở trong lớp và mình sẽ phải triển khai lớp học như thế nào. And what intentional teaching is teachers being deliberate, purposeful, and thoughtful in their decisions and their actions. Trong mỗi một hành động nhỏ của cô giáo ở đây, các bạn phải có ý định của nó thật là cụ thể, thật là rõ ràng, phải có định hướng cho những hoạt động của mình ở trong lớp chứ không phải là thả lớp trôi nổi đi. So it's what I talked about before about explaining the rules, not just saying walk inside. Ví dụ như là mình đưa ra cái nội quy là chỉ đi trong lớp là mình phải giải thích thật là cặn kẽ trẻ vì sao mà hình thành cái nội quy đấy, chứ không phải chỉ đơn giản là bảo với trẻ là trong lớp thì chỉ được phép đi bộ. We're thoughtful about how we talk to children and how we tell them what we want them to do. Cái cụm là ý thức của mình thật là rõ ràng trong từng hành động ấy, tức là mình phải thực sự nghĩ về học sinh xem mình làm việc với các bạn như thế nào, cụ thể chi tiết. Intentional teaching is the opposite of teaching by rote. Thì cái là giảng dạy có định hướng ấy là hoàn toàn ngược lại với cái kiểu học thuộc lòng, học lệch. Or using traditional methods of teacher always directing what happens. Hoặc là cái phương pháp rất là cũ kỹ đấy chính là giáo viên là người làm định hướng tất cả mọi hoạt động trong lớp học. So what I'm doing now is the traditional way. You're sitting, you're listening, and you're writing, and I'm doing pretty much all of the talking. Và cái việc mà cô đang làm bây giờ chẳng hạn là cái phương pháp rất là cũ kỹ, rất là truyền thống, rất là sai lầm. Cô là người nói chủ yếu đúng không? Cô định hướng tất cả hoạt động trong lớp này, các bạn chỉ đơn giản là ngồi và lắng nghe. Đấy là cái phương pháp không đúng bây giờ. And if we had a lot more time, if we've had the whole day today, I could have done the same thing, but I would have done it very differently. Thì nếu như chúng mình có cả một ngày làm việc với nhau, thì chắc chắn là cô vẫn sẽ giảng dạy cái phần này, nhưng cách thức làm việc nó sẽ rất là khác. I would have given you tasks to go away and do, and come back and share with the group and talk about what you discovered and what you found. Cô sẽ giao nhiệm vụ cho các bạn sẽ đi làm cái việc cái nhiệm vụ đấy, thực hiện cái nhiệm vụ đấy và sau đó các bạn phải quay trở về thảo luận với nhau mình đã làm như nào, kết quả làm sao, báo cáo lại. Which is kind of the key to being an intentional teacher. Nó là cái mấu chốt của cái việc là giảng dạy có chủ đích thì nó như thế này. Okay, so intentional teaching supports a hands-on learning approach. Và có nhớ câu nói nào của Montessori về bàn tay không? So it means that the I'm children. sorry, I'm just asking. Sorry. Really? Sing on. Remember any saying in Montessori about the hands? Okay. Bàn tay. Câu trích dẫn là gì ạ? Mời cô Vân ạ. Mình không nhớ chính xác về cái câu đấy, nhưng mà nội dung của nó nghĩa là trẻ hoạt động bằng đôi tay thì sẽ ghi nhớ lại, bằng trí óc họ sẽ ghi nhớ. Hoạt động nhiều thì sẽ ghi nhớ tốt hơn đúng không ạ? Còn câu nào khác có thể ghi nhớ được không? Tại sao trong lớp học lại có góc tên là giác quan của mình đúng không? Bàn tay là công cụ
thủ đô và Dubai. Intentional teaching is where teachers act with specific goals in mind for the children's development and learning. Mình phải có cái mục tiêu cụ thể là cái sự phát triển của trẻ để đưa ra cái việc giảng dạy. So it means that you're sure about what you're trying to teach the children. You're sure about what skills and knowledge the children are going to end up with once you've done your teaching. Tức là bạn phải cực kỳ rõ là xem là cái hành động này, cái hoạt động này mà mình triển khai ra thì trẻ phải học được cái gì, những cái mà bạn mong đợi khi mà trẻ có thể làm, có thể đạt được cái gì khi mà bạn đưa ra cái bài học như thế. Bạn phải thực sự rõ về cái công việc của mình. Intentional teaching is how teachers interact with children. Đây là cách mà giáo viên tương tác với trẻ. And I saw some beautiful intentional teaching this afternoon as I was moving around the classrooms. Cái này có thể các bạn không biết, nhưng mà hôm nay thì cô đã đi nhìn được rất là nhiều những cái hành động có chủ đích của giáo viên trong trường mình. Cô thấy cái điều này rất là có thể các bạn không nhận ra đấy là hành động giáo dục có chủ đích, tức là từng một hành động nhỏ trong lớp của mình, với học sinh của mình, với trực tiếp với bạn nhỏ đó hay là không trực tiếp, bạn chính là cách mà bạn đang giáo dục trẻ. Thế thì trong ngày hôm nay, ngoài một số những cái điều mà không hay mình đã chia sẻ trước thì cô thấy rằng là giáo viên trường mình đang thực hiện rất là tốt cái công việc của trẻ. Cái cách mà cô đưa mắt nhìn trẻ, cô đang hoạt động với một bạn nhưng mà cô bao quát cả lớp như thế nào, đấy là cái việc mà chính xác là giáo dục có chủ đích. Các bạn đang làm việc thực sự có chủ đích hướng về phía trẻ. I believe I said all that. That was very long. Cô bảo tao nói ít rồi nhớ. But what I saw was a teacher who was calm, who spoke quietly to children, who didn't tell children they were being naughty, didn't tell them to stop. Cô bảo là cái mà cô nhìn thấy rất là tuyệt vời ấy là các cô giáo trong lớp thì rất là bình tĩnh, cực kỳ bình tĩnh, làm cho cái không khí lớp học nó rất là yên bình, và các cô thì không bảo trẻ là phải làm cái này hay là bảo con là phải dừng cái hành động đó lại. She simply continued to speak quietly and calmly to the children to tell them what she wanted them to do. Cái người giáo viên đó rất là tốt, rất là giỏi với việc giữ bình tĩnh và tiếp tục làm việc với trẻ một cách rất là nhẹ nhàng để nói cho con biết là con cần phải làm cái gì. And when one child didn't do what she asked them to do, she continued to stay where she was and just repeat the instruction quietly and calmly. Khi có một bạn nhỏ mà không làm theo cái hướng dẫn của cô, thì cô chỉ đơn giản là cô vẫn ngồi ở chỗ đó và cô nói lại với bạn đấy là con cần phải làm cái này bây giờ. It was a beautiful example of intentional teaching. Đó là cái việc, đấy là cái ví dụ tuyệt vời của cái việc là giáo dục có chủ đích nó như thế nào. Is it okay if I congratulate the person by pointing them out? Mọi người có biết người giáo viên đấy là ai không ạ? Hôm nay cô khen ngợi rất nhiều luôn. Do you think so? Đây xem. Và cô thực sự rất là ngạc nhiên bởi vì cô sau khi mà biết được cái nền tảng học thuật của chị Hường ấy thì cô lại càng cảm phục hơn nữa, bởi vì là thực sự là không phải là một người mà sinh ra từ môi trường sư phạm và cái đấy mà lại có tới ba đứa con nhỏ ở nhà mà vẫn làm cái công việc của mình rất là tốt và bình tĩnh như thế. Và bởi vì là thực sự là chị ấy đã cố gắng rất là nhiều trong cái việc mà làm sao để thích ứng với cái môi trường này, ví dụ như cái việc mà chị đi học với Montessori chẳng hạn để trở thành giáo viên Montessori, rồi chị làm việc như thế nào để áp dụng cái triết lý Montessori hàng ngày hàng giờ với trẻ. Đấy là cái nỗ lực rất là lớn. Thực sự như thế, cô bảo là cái việc là thực sự đã được biểu dương rất là nhiều. Everything she did showed me professional educator. Everything. Tức là trong cái quãng thời gian ngắn mà cô quan sát nó từ siêu ấy thì cô đã thấy được rằng là đây chính là một nhà giáo dục chuyên nghiệp trong quãng thời gian đấy. So you should have put your hand up when I said, "Are you a professional educator?" Nên lần sau mà cô hỏi là ai là người nhà giáo chuyên nghiệp, chị hoàn toàn có thể tự tin đưa tay. That's okay, my pleasure. Okay, so some characteristics of the effective intentional teacher. Thế thì mình biết được xem là mình đang phải là một nhà giáo dục có chủ đích hay không, bằng cách là mình kỳ vọng như thế nào với trẻ. Giáo viên phải nhìn nhận trẻ như những học trò thực sự có năng lực học tập. So high expectations. The teachers see children as capable learners. Cái việc mà kỳ vọng cao đó. And that's what she was doing. Thì là giống nó ví
cô có kỳ vọng là con sẽ làm được cái việc như thế. Khi mà bạn ấy không làm lần đầu tiên thì cô đặt niềm tin là con sẽ làm theo chỉ dẫn của cô vẫn tiếp tục bình tĩnh là hướng dẫn lại con làm cái việc đấy, chứ không phải là cái lúc đấy là cô lại bỏ mặc hay là cô làm một cái hành động khác. Planning and management. Teachers have good planning skills and can work with individual children as well as groups of children. Việc lên kế hoạch và quản lý thì cái này ở trường mình chắc chắn là phải thực hiện rồi, mình đang theo một cái phương pháp cực kỳ là khoa học. Cho nên là các bạn lên kế hoạch và quản lý như thế nào, cái này mình còn đang hướng tới từng trẻ đúng không ạ, chứ không cần phải nói đến một nhóm trẻ. Thì cái này các bạn lại phải chú ý lại là mình phải đào sâu như thế nào đó về cái phương pháp này, mình thực sự hiểu cái phương pháp của mình làm việc này. And to do that, you actually need to have very good supervision skills. And I'm sad to say I didn't see a lot of that today. Một điều hơi đáng tiếc một chút đấy là các cô giáo thì có vẻ đang làm việc rất là tốt với trẻ ấy, nhưng có một kỹ năng mà các bạn cần phải học hỏi thêm rất là nhiều, cần phải tự trau dồi cho mình ấy, đấy là cái kỹ năng quản lý tổng quát lớp học. Các bạn có thể làm việc rất tốt với một trẻ, hai trẻ, nhưng mà nguyên cả một lớp học thì cô chưa thấy được nhiều trong những cái buổi hôm nay của cô đi quan sát trường. I saw a lot of teachers concerned with writing things down, or moving the beds and getting them in the right places, rather than actually worrying about what children were doing. Cái việc của cô giáo ấy, thay vì cái việc chính của mình là phải quan tâm tới trẻ thì lại quan tâm tới cái giường, quan tâm tới cái giấy tờ mình cần hoàn thành á, thì đó là nó sai. And I'm just going to give you a couple of strategies that will help your supervision, so that people can start having better supervision skills straight away. Thì bây giờ tôi sẽ nói cho các bạn một số những cái mẹo nhỏ nhỏ để xem mình có thể cải thiện cái kỹ năng quản lý của mình. So when you're working with children, one of the things we talk about is our back to the wall or the fence. So whenever we are sitting or standing, our back should be close to the wall or the fence. Thì ví dụ như là mình có thể bảo với trẻ là sẽ đứng sát vào tường. Khi mà mình ngồi hay mình đứng chẳng hạn thì luôn luôn sát vào tường. Because if we do that, we can see a lot. Xin lỗi ạ. Mình quan sát lớp học ấy, mình là người đứng sát vào tường, mở rộng tầm nhìn của mình ra với cả lớp học. So I sit here. Nên nếu như mà cô ngồi ở đây chẳng hạn, I can see a lot. thì cô sẽ không thể nhìn được mình Okay. ở ngang đúng không ạ? But if I take my chair over to these children, Hoặc là cô ngồi đây với bạn nhỏ ở góc như thế này, what can I see? thì cô nhìn thấy với ai? Cô chỉ nhìn thấy ba I người. can see in the mirror, but you Lớp can't học see sẽ không behind có gương you. đúng không ạ? Thế thì Okay. cái việc mà cô nhìn thấy thì chỉ có ba bạn ngay trước mặt thôi. Còn cô So không thể if làm I'm clever, I move my chair over here. And then I work with these children because I can work with them and look up and see the whole room. Cô bảo nếu mà cô thông minh hơn thì cô phải là chuyển ghế như thế để cô vẫn làm việc được với cái trẻ mà cần được làm việc với ấy, mà cô vẫn có thể quan sát được toàn bộ tổng thể lớp học. Thì cái này là các bạn không phải là không biết đúng không ạ? Nhưng mà mình cố gắng phải luôn luôn ghi nhớ trong đầu của mình, thực hiện cái đó thường xuyên liên tục. Tại vì chỉ có một khoảnh khắc của mình không nhìn được thôi ấy, mà có thể có sự việc gì đã xảy ra mất rồi. And the second strategy that I'll quickly share with you is about listening. Kỹ năng thứ hai là mình phải lắng nghe. Listen for changes in the noise level. Getting very loud, going very quiet. Lắng nghe làm sao từ những âm thanh lớn nhất đến những âm thanh nhỏ nhất đang xảy ra trong lớp học. If it's very loud, shouting, fighting, you know something's wrong. Nếu như mà nó âm thanh mà quá lớn đúng không ạ? Trẻ mà khóc hét lên chẳng hạn, chắc chắn là có điều gì đó. So look from where you're sitting, look up and see, there's something wrong there. Mình phải ngay lập tức nhìn ra xem cái âm thanh như thế nó phát ra từ đâu. And if there's no sound at all, chances are a child's doing something they shouldn't be doing. Nếu mà nó yên lặng một cách đáng ngờ thì chắc chắn là trẻ đang làm cái gì đó. Nó còn có thể là kinh khủng hơn việc la hét chẳng hạn, đúng không ạ? Cái sự yên lặng đáng ngờ đấy cũng là một cái mà các giáo viên cần phải thực sự chú ý, không phải thấy trẻ yên lặng nhưng mà thôi. Listen for crying. Có thể bạn đang khóc mà. Because even if nothing's wrong and there's no fighting, there's a child who needs you to be with them. Nếu mà trẻ bảo đang khóc nhưng mà không phải là do đánh nhau hay là làm sao đấy thì tức là con đang thực sự cần có cô. Alright, the next one is the learning-oriented classroom. So the room is well organised to promote children's learning. And I saw a little bit of that. That classroom over there was beautifully set up. Bởi vì chiều nay thì là các lớp học của mình, những cái lớp học Montessori của mình là cái giá giáo cụ là để
cái cách mà mình triển khai lớp học Montessori, cho nên cô không quan sát được nhiều. Chỉ duy có lớp cà chua là lớp học môi trường nó luôn luôn là như thế, bởi vì là trẻ ở đấy rất là ít, đúng không ạ? Và cô rất là hài lòng với cái môi trường mà được tạo ra như thế. Bởi vì sao? Đấy là cái môi trường thực sự thúc đẩy cái khả năng học hỏi của trẻ. Trẻ sẽ luôn luôn có một việc gì đó để làm, luôn luôn học tập được từ môi trường đấy. Còn một lớp học trống không thì mình biết là trẻ cũng chỉ có việc gì làm ngoài việc chạy nhảy, đúng không? And at some stage, if you haven't just done it, you could talk about leaving it and putting the beds around rather than moving the furniture. Cô có một vài cái gợi ý, thì cái lúc mà mình đi làm việc với cô thì cô cũng có gợi ý là một số lớp học có thể thay đổi như thế này, nên mình sẽ chia sẻ riêng với từng lớp sau. You really don't need to move the furniture. Cả cà chua nữa, vậy cải thiện. We need to move. Engaging activities, so experiences that are interesting and aesthetically inviting. Experiences that say, come and have a turn. Mình phải tham gia các hoạt động với các con, bởi vì có những cái kinh nghiệm mà mình, hoặc là cái sự gợi mở của giáo viên là có thể là giúp các bạn học tập thêm rất là nhiều. Questioning, so teachers using open-ended, thought-provoking questions, not just rote questions. Mình nhớ nhá, không phải cái kiểu học vẹt. Tức là khi mình đặt ra câu hỏi nó phải có mục đích rất là rõ ràng. Cái câu hỏi đấy là một câu hỏi một cách cẩn thận. Ở đây mình nhấn mạnh cái chữ cẩn thận đấy, chứ không phải là cái câu hỏi theo cái kiểu là ví dụ như thuộc lòng bài học 3 bước, thì bây giờ là mình được đi đào tạo, mình thuộc lòng cái bài học 3 bước đấy, bài nào cũng chỉ hỏi những câu như thế. Lớp nào, lớp tiếng Anh dạy về hoa quả chẳng hạn, lớp nào cũng chỉ làm đi lặp lại đây là quả gì, nó có màu gì, đúng không ạ? Cái cách mình đặt ra câu hỏi nó phải thật sự rất là cẩn thận. Do they know the difference between open-ended questions and closed questions? Câu hỏi là các bạn có khái niệm về cái việc là câu hỏi đóng, câu hỏi mở không ạ? Các bạn có biết không ạ? Yes. Biết thì cận bánh. We don't need to go. Biết rồi, cô không nói thêm nữa. Okay, we need to give feedback, supportive and encouraging, not just praise and not just criticism. Mình nói là mình luôn luôn khuyến khích chứ không khen ngợi trẻ, đúng không ạ? Thế thì bây giờ thay vì cái việc mà chỉ trích trẻ thì mình cũng phải chỉ cho con thấy rằng cái việc này tại sao nó không nên làm, và mình sẽ phải chỉ cho con cái hướng đúng nữa. Tức là mình sẽ luôn luôn phải nói cho trẻ biết được rằng cái này thì được làm, cái này thì không được làm. You know, the kinds of things you might be saying when a child is not getting something right, you might say, try again. Nếu như mà trẻ không thể làm được một việc gì đó thì cái việc khích lệ của cô đấy là con thử lại đi, con cố gắng thêm nữa đi. Or something like, have you tried turning it around? Hoặc là con không thể bạn được cái kiểu này thì cô sẽ gợi ý là con có thử bạn cái kiểu khác xem sao. Rather than say, oh, it goes here. Chứ không phải là đến đấy giật lấy xong bảo đây này, bạn thế này. Because you already know that. Bởi vì tất nhiên là các bạn sống lâu năm hơn trẻ thì các bạn biết thừa rồi. But the child doesn't, and they still need to learn. They need to try for themselves rather than you telling them the answer. Trẻ cần phải thực sự là học tập qua kinh nghiệm của chính mình, trẻ phải làm cái việc đó chứ không phải là bởi vì người ta bảo thì trẻ sẽ làm theo. You need to remember that it isn't about the child being perfect the first time. It's about learning the skills of how to do a particular task. Tức là cái việc mà mình có thể là để hoàn thành một việc đấy thật là hoàn hảo, mình cần phải trải qua rất là nhiều lần thất bại trước đấy. And we are all different. And some of us learn some things quickly, and some of us take time to learn things. Mỗi một người đều rất là khác biệt, đúng không ạ? Mỗi cá nhân là rất là khác nhau, người thì có thể học rất là nhanh, người thì học chậm thôi. And children are the same. Trẻ cũng thế, mỗi một bạn nhỏ có một cách học tập rất là khác nhau. Okay. Go to the next slide because I'm really conscious of the time. I'm going to actually keep going. Yeah, I want to just get to the strategies. So here are some of the key strategies. There are a lot more intentional teaching strategies than I have here, but here are some of the key ones. Cô sẽ tổng kết cho các bạn một số những cái điểm mấu chốt trong cái phương pháp giảng dạy của định hướng là như thế nào. So, challenge children. Mình sẽ phải luôn luôn đưa ra thử thách đối với trẻ. So knowing when to add a little bit more information to get them to think a little bit more about what they're doing. Từng tí một bạn nhé, bạn có thể xem là trẻ cần cái gì, liệu có thể đưa ra thêm một chút thử thách cho cái công việc đấy nữa hay không, để từng chút một là con có thể học tập thêm. Collaborating with children, so working alongside with children and contributing, but not telling them the answers or not telling them what to do all the time. Không phải là mình lớn hơn, mình là giáo viên mà mình có quyền bảo trẻ phải làm cái này. Mình làm việc cùng với trẻ, làm việc cùng nhau, đưa ra một cái giải pháp cùng nhau. Encouraging children, motivating and supporting them to continue trying.
Mình không chê bai cái thất bại của trẻ, mình phải khuyến khích làm sao để dù thất bại trẻ vẫn tiếp tục cố gắng đến khi nào đạt được cái mục đích thì thôi. They might be getting it wrong, but give them some clues about how they might get it right. Thế nếu với trẻ làm một việc đó không được, làm sai một cái việc đấy thì mình phải đưa ra cho trẻ là cái lý do là con hỏi xem con có biết vì sao mà mình đã sai không, tại sao mình không làm được không, rồi đưa ra một số cái gợi ý phù hợp để cho trẻ có thể đạt được cái công việc đó. Explaining things, so making the ideas and the tasks clear for children. Cố gắng giải thích càng cụ thể, càng chi tiết càng tốt để trẻ có thực sự hiểu được công việc của mình cần phải làm là gì. And sometimes we might put explaining and demonstrating together. Mình cần phải đôi lúc ấy không phải là mình chỉ nói đâu, mình chỉ giải thích đâu, mà mình cần phải mô tả đấy. Ví dụ như là cái việc mà dạy trẻ con về chuối chẳng hạn, thì cho các bạn ăn chuối thử đi, rồi sau đó hỏi các bạn xem là cái vị của nó như nào, chứ không phải là cô nói rằng là chuối nó ngọt lắm mà con cứ ngồi con tưởng tượng xem cái vị ngọt nó như nào, đúng không? When we do something like cooking, so we might be explaining that we're putting the flour in and we're putting the egg in, that kind of thing. We might be demonstrating at the same time as explaining. Bài học nấu ăn chẳng hạn, cái các cách mà mình cho trẻ được thực hành từng tí một như thế, trẻ có được khái niệm nó thế này, chứ không phải là chỉ một tưởng tượng ra, Identifying, so drawing children's attention to something. It might be a topic or it might be a new idea, but just saying, oh, have you seen over here that the plants now have some buds on the end of the stems? Mình cố gắng lôi kéo thu hút sự chú ý của trẻ bằng một cái chủ đề mới, ví dụ như là ô con có chú ý không là ở cái chỗ này đã có một cái nụ hoa mới rồi này. Listening, we've talked about that before. Kỹ năng lắng nghe, gạch chân đi đậm nha, lắng nghe. So not always being the person doing the talking like I'm doing, but listening to what the children have to Đừng say. bao giờ làm việc với trẻ theo kiểu mà cô đang làm việc với các bạn, chỉ nói và trẻ chỉ nghe, không có lắng nghe một cách thực sự. Questioning, Phải đặt câu hỏi. engaging in thinking and problem solving. Và mình làm việc cùng với trẻ, tức là khi mình đặt câu hỏi đó và mình cố gắng cùng với trẻ đưa ra được câu trả lời, chứ không phải mình đặt câu hỏi xong cùng để mặc trẻ là con phải tự vật lộn với lại cái câu hỏi đó, con không biết phải làm gì. That last one is the most important intentional strategy that you can use with children. Và luôn luôn nhớ là những câu hỏi mở nhá. Cô nhấn mạnh là cái phần cuối này, cái phần đặt câu hỏi này chính là cái điểm mấu chốt trong cái công việc giảng dạy có định hướng của các bạn. The more you use questions, the more that you get children to think about what's happening. Bạn càng đặt nhiều câu hỏi thì bạn càng lôi kéo được sự chú ý của trẻ, bạn càng gọi là gì nhỉ, định hướng được cho trẻ, giúp cho trẻ suy nghĩ nhiều hơn về cái công việc đấy, về cái vấn đề đấy. And the more children think about things, the more they actually learn. Và trẻ khi mà trẻ đã suy nghĩ về cái việc đấy chắc chắn là con sẽ học được nhiều hơn. Even if they ask really silly questions. Ví dụ như là trẻ có thể đặt ra những câu hỏi nghe có vẻ rất là ngớ ngẩn. So today there were some lessons about the solar system. Ví dụ như hôm nay cô thấy là lớp trường mình đang dạy về hệ mặt trời chẳng hạn. So children might ask some silly questions about, I know I can go and jump on the moon. Ví dụ như trẻ khi mà cô đang giảng thì trẻ này có thể nói với cô rằng là ôi con nghĩ là con hoàn toàn có thể nhảy lên trên mặt trăng. But then you might talk about that and you might say, really? Cái cách mà mình phản ứng lại như nào? Mình có thể hỏi lại trẻ như nào? Mình hỏi trẻ ví dụ như cô vừa hỏi xong thật đấy. And then you might say, how did you get to the moon? Mình hỏi trẻ là thế làm sao mà con có thể lên mặt trăng được? And the child might say, I have a rocket ship. Và thế là trẻ phải suy nghĩ cách thức đúng không ạ? Ví dụ bạn ấy có thể đưa ra câu trả lời là gì, con phải trèo lên tàu vũ trụ chẳng hạn, cái tên lửa. And then you might say, really? What was your rocket ship made out of? Thế xong là mình lại tiếp tục đưa ra những câu hỏi mở của mình, nói là thật ra thế thì cái tàu của con làm như thế nào? Làm bằng cái gì? And then the conversation keeps going. Và thế là cái cuộc đối thoại nó sẽ mở rộng rất là nhiều, trẻ sẽ học được rất là nhiều. And then you might explore rocket ships. Và thế là mình có thể làm sao đưa cái chủ đề cái học tiếp theo của mình là gì? Tìm hiểu khám phá cái tàu vũ trụ chẳng hạn. And there's so many other things that you could actually talk about just from that one question. Các bạn có thể nhận ra là chỉ từ một câu hỏi có vẻ rất là ngớ ngẩn của trẻ mà mình có thể đưa con được đến những cái bờ trí thức nó rộng nó dài như thế. You might plan to make a rocket ship and go to the moon with the children. Cái gợi ý của trẻ đó nó sẽ là cái tiền đề mà cô có thể cùng với trẻ làm một cái dự án là bây giờ chúng mình sẽ cùng nhau làm một cái mô hình, một cái tàu vũ trụ, sau đó cô trò mình cùng nhau lên mặt trăng.
And then you have to think about, well, what clothes will we wear? Thế xong học trẻ con lại có thể nghĩ được rằng là thế bây giờ lên mặt trăng và đến tàu vũ trụ thì mình mặc quần áo gì? Do we need special clothes? Mình có thể có cần quần áo gì đặc biệt không? Do we need helmets? Chúng mình có cần mũ bảo hiểm không? And then you can say, well, we've got bike helmets because we ride motorbikes. Thế xong cô giáo lại hỏi là thế mũ bảo hiểm cô cũng có đấy, cô đi xe máy mà. And what food will we need to take? Thế bây giờ chúng mình mang đồ ăn gì lên mặt trăng? Are there any shops on the moon? Thế có cửa hàng tiện lợi nào trên mặt trăng không? Maybe there's KFC at the moon. Ở trên mặt trăng này có KFC không? And you can see where I'm going. Và thế là câu chuyện cứ tiếp tục. It never ends. You can continue getting children to think and work out the problems of how you get to the moon. And every time they ask another question, they're thinking and learning about the moon. Even though it's not a lesson about the moon, it's a conversation. Các bạn có thấy được rằng là cái cuộc đối thoại của mình sẽ không bao giờ kết thúc. Nó chỉ kết thúc khi mà giáo viên ngừng hỏi, đúng không ạ? Giáo viên ngừng hỏi thì mọi việc nó sẽ kết thúc ở đấy. Còn nếu như mình vẫn tiếp tục mở rộng ra, mặc dù cái bài học của mình ấy, mình không có định hướng gì là mình học về mặt trăng cả, nhưng cuối cùng thì trẻ có thể học được vô vàn nhiều thứ về mặt trăng, đúng không ạ? Khám phá rất là nhiều nếu như cô giáo vẫn tiếp tục đặt ra những câu hỏi hợp lý như thế. And this is the kind of learning that we mostly do in Australia. It's around project-based and children's interest-based learning. But I can teach a bit of science, I can teach some English, I can teach some maths, I can teach some social skills. All of the things that I want to teach can be taught in this project. Có rất nhiều cái phương pháp giáo dục, ví dụ như trường mình đã áp dụng một môn Montessori chẳng hạn, thì các bạn có thể tìm hiểu thêm, thì có rất nhiều môn giáo dục khác. Thì ở Úc ấy, người ta làm việc là có rất nhiều trường làm việc theo cái kiểu là làm việc theo dự án, tức là mình sẽ theo đuổi một cái gì đó cho đến tận cùng thì thôi, mình sẽ cùng nhau cuối cùng khám phá được vô vàn nhiều thứ liên quan tới mặt trăng chẳng hạn, chỉ từ một câu hỏi như thế, làm việc hết cho đến khi nào mà trẻ con không còn có cái thắc mắc gì nữa về cái vấn đề mà con đã nêu ra. And even though you don't use project-based here, Ở đây thì cô biết là mình không phải là dùng cái phương pháp giáo dục là làm việc theo dự án. you can still have the conversations and the questions. Điều đó không có nghĩa là không có gì cản bước mình trong việc mình đặt ra câu hỏi với trẻ, đúng không ạ? Cái cuộc đối thoại của mình nó luôn luôn tiếp diễn được. Okay, we have gone over time, and I want to thank you for listening to me. I hope that there is one thing, one question in your brain at the moment that's turning round and round and round that will help you to be a more professional teacher. Thank you. Quá cái giờ định mức của mình. Mình lên chụp ảnh của cô nhé.